Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn món trứng hấp thịt với cách làm mới. Trứng hấp có kết cấu mềm mịn, núng nính như thạch, ăn vào thì tan trong miệng, rất là lạ và ngon. Món này thì mềm mại, rất là dễ ăn nên là phù hợp với cả người già và trẻ nhỏ nhá. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình. Và đây là các cái nguyên liệu mà mình chuẩn bị để làm món này. Đầu tiên thì mình sẽ đi làm phần trứng. Mình đập vào trong một chiếc ca để dễ ước lượng hơn. Sau đó thì thêm vào một chút muối, một chút bột ngọt. Nếu các bạn không ăn bột ngọt thì bỏ qua. Sau đó thì đánh đều trứng cho tan ra. Làm sao cho phần lòng trắng không còn cục cục là được. Và 3 quả trứng sau khi đánh đều thì mình đong được là 150ml. Bây giờ mình đổ sang một chiếc tô. Tiếp theo mình đong một lượng nước bằng gấp rưỡi lượng trứng, tức là 1,5 lần. Các bạn có thể dùng bát áng chừng nhé, không cần chính xác tuyệt đối đâu. Nói chung lượng nước cứ gấp khoảng từ 1,5 đến 2 lần là được. Mình đun cho cái phần nước này đạt khoảng từ 50 đến 60 độ, tức là sẽ nóng hơn cái nước mà mình tắm, nhưng mà không đủ nóng để gây bỏng. Sau đó thì mình đổ từ từ vào trứng và vừa đổ vừa ngoáy thật đều nha. Làm như vậy thì trứng sẽ chín một nửa và đạt được cái kết cấu mịn màng. Khúc này rất là quan trọng vì nếu dùng nước nguội quá thì trứng sẽ bị tách nước, còn nếu dùng nước sôi thì trứng sẽ bị kết tủa và chín ngay lập tức. Bây giờ mình sẽ lọc bỏ hết cái phần bọt khí này để khi hấp lên trứng không bị rỗ nha. Và cái tô này cũng là cái tô mình sẽ đem đi hấp luôn. Sau đó còn một chút bọt nào thì dùng thìa vớt nốt là được. Để hấp trứng thì mình chuẩn bị một chiếc nồi có sừng hấp. Mình đun trước cho nước sôi để dễ căn thời gian hơn. Nước đã sôi thì mình cho bát trứng vào. Lấy chiếc đĩa đậy kín lại. Và mình hấp trứng trên mức lửa nhỏ khoảng từ 18 đến 20 phút. Nếu mà các bạn sử dụng chiếc bát nông hơn hoặc là lượng trứng ít hơn thì có thể giảm bớt thời gian lại. Trong khi hấp trứng thì mình đi làm phần thịt nhé. Một củ hành tím thì mình băm nhỏ ra. Thêm một nhánh hành lá, đập dập phần gốc hành sau đó cắt nhỏ. Phần gốc hành thì để chung với hành tím băm và lá để riêng. Chuẩn bị ở đây là 150g thịt heo, có dính một chút mỡ như thế này để cho thịt được béo hơn. Khi mà dùng thịt băm bằng dao thì mình thấy ăn nó ngon hơn thịt được xay bằng máy. Và sau 18 phút thì trứng đã chín rồi. Các bạn có thể thử bằng cách là chọc que tăm xuống. Nếu đầu tăm không còn dính trứng là trứng đã chín nha. Trứng lúc này núng nính nhìn đã rất là ngon rồi. Bây giờ mình bắc một chiếc chảo lên để xào thịt nhé. Thêm vào một thìa dầu ăn và phi thơm chỗ hành tím băm. Sau đó thì cho thịt băm vào, dần cho thịt tơi ra. Khi mà thịt đã tơi và săn lại thì mình nêm vào đây là một thìa canh nước mắm, thìa cà phê đường, nửa thìa cà phê hạt nêm. Mình cho vào thêm một chút hạt tiêu cho nó thơm nhé. Sau đó thì đảo đều lên cho thịt ngấm gia vị. Bây giờ thì mình thêm nước vào để cho có phần nước sốt ăn kèm với trứng nha. Thêm nước màu vào để tạo màu cho đẹp. Và mình rim trên lửa vừa cho tới khi cạn bớt đi là được. Cuối cùng thì mình thêm vào một chút bột năng hòa với nước để tạo độ sánh sệt cho món ăn. Sau đó thì tắt bếp, rắc hành lá vào. Và như vậy là xong phần thịt nha. Mình đổ một chút thịt lên trứng để trình bày cho đẹp. Các bạn có thể ăn theo cách nào thì tùy mọi người nha. Vậy là mình đã chia sẻ xong món trứng hấp thịt với cách làm rất là mới lạ và ngon. Mình dùng dao cắt ra cho các bạn xem rõ kết cấu bên trong. Trứng hấp mềm mịn núng nính, ăn vào thì tan trong miệng. Kết hợp với thịt bằm thì chúng ta có một món để ăn với cơm hoặc là ăn trực tiếp rất là ngon. Các bạn có thể làm món này tại nhà để thay đổi trong bữa cơm gia đình nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh.
Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.